như uống trà sữa, như kêu quán thêm cốc trà sữa, như kêu thêm 10 cốc, như kêu 100 cốc, như bao cả quán, gọi như đi về, như đi ngủ, như lại muốn uống trà sữa, như cân nặng, như tăng lên 98 kg, như đã béo lên, xong như quyết định bỏ trà sữa để giảm cân. Ác quỷ trà sữa vẫn gạ gấm như, như hạ gục ác quỷ, như lại trở nên xinh gái, như tiếp tục uống trà sữa.